Guess that sustainable fashion could be like a solution, one of the solution for fashion industry. But what I think is that we have enough. Let's try to make upcycle instead of creating new things. We are full of waste and we need to use it. So I think that sustainability is of great importance especially in the fashion industry, which is, it's no secret now that the harmful effects the industry is having on our environment. I believe it's the second most polluting industry behind oil. How important do you think it is? I think it's really important because obviously so many animals, not just animals, like people are harmed doing like making brand new things all of the time when we could just recycle them and just make new things out of old things. I think sustainable fashion is so important because I just think that we're damaging the world so much, we're damaging people, we're damaging animals, and I just think it's really important to learn and educate yourself a bit more. No one's perfect, but you can just do as much as you can to help. I think sustainable fashion is super important within different companies because we should all be doing our bit to help the environment. I think that it's much more important now and much more acknowledged now than it was years ago. I think it's so important to be helping and making sure that you're doing your bit. Xin chào. Chào mừng tất cả mọi người đã quay trở lại với kênh YouTube của mình. Nếu như mà ai chưa biết thì mình xin tự giới thiệu, mình tên là Chi Chi Nguyễn. Hiện tại thì mình vừa mới học xong một khóa Master về Fashion Marketing và bây giờ đang đi làm thực tập tại ngành thời trang ở London. Như đã hứa với tất cả mọi người ở tập trước là tập này mình sẽ chia sẻ những cái lý do vì sao chúng ta phải sử dụng thời trang một cách bền vững hơn, cũng như là những tác hại của ngành công nghiệp thời trang đối với môi trường là gì. Có rất là nhiều người nói với mình rằng là thôi làm cái chủ đề này làm gì, vì làm gì có ai xem, hoặc là làm gì có ai quan tâm đến cái thời trang bền vững hay là cái thời trang bền gì đó ở Việt Nam đâu. Và hiện tại thì ở Việt Nam theo mình được biết thì mọi người vẫn đang mải mê chạy theo những cái trend ở nước ngoài cũng như là ở Hàn Quốc, hay là vẫn nhập hàng Quảng Châu, những cái đồ giả thương hiệu trên thế giới về để bán, hay là mọi người vẫn theo dõi đều những cái vlog của ca sĩ, diễn viên đập hộp hàng ngày. Nhưng nói đi cũng phải nói lại, thì hiện tại cái chủ đề hot hit nhất mà mọi người quan tâm gần đây đó chính là gì? Đó chính là ô nhiễm không khí. Và theo như mình biết thì ô nhiễm không khí không chỉ xuất phát từ khói bụi của xe cộ mà còn là khói khí thải độc hại của những cái nhà máy sản xuất quanh khu vực nữa. Mọi người đã có những cái phong trào dùng ống hút sắt hoặc là ống hút hoặc là ống hút mà có thể sử dụng nhiều lần thay vì ống hút nhựa. Thì điều đó cũng chính là chứng minh để cho thấy rằng là mọi người Việt Nam đang bắt đầu quan tâm đến môi trường và muốn tìm hiểu những cái cách thức làm sao để bảo vệ môi trường sống của chúng ta trở nên tốt và trong sạch hơn. Và đó cũng chính là một động lực để cho Chi sẽ chia sẻ nhiều hơn đối với tất cả mọi người những cái kiến thức thông tin về thời trang bền vững. Mình cũng là người Việt Nam và từ trước đến nay thì mình không có một cái khái niệm nào về thời trang bền vững cả. Nhưng mà kể từ khi mình được học hỏi nhiều hơn cũng như là xem những cái thông tin, những cái tài liệu về những cái mặt trái của ngành công nghiệp thời trang đối với môi trường và con người thì mình mới cảm thấy giật mình và mới cảm thấy là mình phải hành động, mình phải bắt đầu hành động và phải bắt đầu có những cái suy nghĩ khác đi, sử dụng thời trang như thế nào cho nó thân thiện với môi trường hơn để bảo vệ cho trái đất và môi trường sống của chúng ta nữa. Thì như vậy thì mình cũng chỉ muốn làm cái kênh YouTube này để chia sẻ ít nhất đối với bạn bè, người thân và đặc biệt là những ai yêu thích thời trang tại Việt Nam mà thôi. Còn về sau này thì nếu như mà mọi người thích và mọi người ủng hộ cho kênh YouTube này thì mọi người hãy like, share và subscribe kênh YouTube cho mình nhé. Và không vòng vo nữa, ngay sau đây là những tác hại chính của ngành công nghiệp thời trang đối với môi trường. Thứ nhất là đối với nguồn nước.
Đối với ô nhiễm nguồn nước thì một cái nhà máy sản xuất quần áo họ sẽ cần sử dụng một cái khối lượng nước rất là lớn để sản xuất quần áo hàng ngày. Ví dụ như để sản xuất ra một chiếc áo phông thì người ta sẽ cần phải sử dụng 2.700 lít nước để sản xuất nó. Và đối với cái khối lượng nước như vậy á, thì một người có thể uống được trong vòng 3 năm. Vòng 3 năm đó các bạn, là một quãng thời gian rất là dài và cũng là một cái khối lượng khổng lồ. Vậy mà chỉ để sản xuất một chiếc áo phông. Trong cái quá trình sản xuất quần áo ấy thì còn có những cái bước như là nhuộm màu vải hay là giặt xả vải để cho cái vải nó mềm hơn. Thì nếu như mà những cái nước thải đó không được xử lý một cách đúng đắn thì sẽ thải ra môi trường một cái lượng nước độc hại rất là lớn. Trên thế giới, ở những nước nghèo và đang phát triển sẽ tập trung nhiều nhà máy sản xuất may mặc, và khi lượng nước thải không được xử lý một cách an toàn sẽ ô nhiễm nước sinh hoạt cho người dân xung quanh, gây ra nhiều bệnh như ung thư, dị tật. Ví dụ như ở Ấn Độ, những ngôi làng trú ngụ xung quanh những cơ sở sản xuất quần áo có đến 70-80% trẻ em sinh ra bị dị tật bẩm sinh và bố mẹ họ không đủ khả năng để chạy chữa cho con mình và chỉ còn cách là nhìn con mình dần qua đời mà thôi. Đây là một sự thật rất tàn nhẫn và đáng buồn. Tác hại thứ hai đối với môi trường sống. Ngành công nghiệp thời trang hiện nay đang được biểu hiện bằng những con số đáng kinh ngạc. Nó được định giá bằng 2,5 nghìn tỷ đô la Mỹ, tương đương với khoảng 58.000 tỷ Việt Nam đồng, nhưng đồng thời cũng là ngành công nghiệp đang đứng thứ 2 trên thế giới về mức độ ô nhiễm và lượng carbon CO2 được thải ra chiếm 10% trên toàn cầu. Các bạn thử tưởng tượng, mỗi một lần chúng ta giặt quần áo đã thải ra 700.000 sợi vải siêu nhỏ ra môi trường rồi, chưa kể lượng hóa chất tẩy rửa trong mỗi lần giặt. Vậy nếu như các bạn so sánh với những nhà máy sản xuất quần áo trên thế giới thì con số này còn gấp trăm, gấp nghìn lần nữa. Theo những thống kê hiện nay, mỗi năm có khoảng 80 đến 100 tỷ sản phẩm may mặc được sản xuất và khoảng 85% trong số đó cuối cùng lại bị thải ra những cái bãi rác khổng lồ trong vòng chỉ 1 đến 2 năm. Lượng rác thải ngày càng lớn và làm ô nhiễm nghiêm trọng tới môi trường. Với khối lượng rác này, phải mất đến khoảng 200 năm để có thể phân hủy được hết nếu như không đốt đi. Hoặc cách khác, nó có thể sẽ bị đóng thành khối quần áo lớn và bán rẻ cho những nước nghèo. Ví dụ như ở Haiti, họ sản xuất quần áo và xuất khẩu cho các nước phát triển chủ yếu như Mỹ, nhưng cuối cùng nhân công lại không có đủ tiền để mua quần áo mới mặc mà họ phải ra những khu bán đồ second hand, đồ cũ rẻ tiền để mua lại từ các nước khác thải ra. Hay một ví dụ gây sốc vào năm 2018 khi Burberry đã đốt toàn bộ những hàng tồn kho của mình và bị rất nhiều người tiêu dùng cũng như là trong ngành lên án dữ dội, buộc họ phải tìm một cách khác để xử lý chúng một cách an toàn và thân thiện với môi trường hơn. Và tác hại cuối cùng đó chính là đối với động vật. Từ bao đời nay, con người đã sử dụng lông, da của động vật để sản xuất trong ngành công nghiệp thời trang, ví dụ như những chất liệu phổ biến sau đây. Với lụa tơ tằm, để sản xuất khoảng 202.000 tấn lụa, sẽ cần giết hại 606 tỷ con tằm trong quá trình nung nấu để lấy tơ. Còn với sợi vải len, con người đã lấy lông từ con dê, con cừu, lạc đà hay thậm chí là thỏ hoặc những con động vật khác để sản xuất. Và ví dụ như để cho ra 1.160.000 tấn len cừu, họ phải lấy lông của khoảng 1 tỷ con cừu thì mới đủ để dệt. Bên cạnh đó, ngành công nghiệp sản xuất da để làm giày dép, túi xách và các phụ kiện khác cũng cần phải giết hại một số lượng lớn động vật. Và trong quá trình sơ chế, tẩy rửa để có được một sản phẩm da cuối cùng cũng rất là độc hại cho những người thợ hay những người công nhân. Khi xem đến đây, mình tin chắc rằng mọi người không thể ngờ đằng sau những sản phẩm sang trọng và đắt đỏ kia lại là một chu trình sản xuất đầy man rợ như thế này. Vấn nạn này đang được lên án một cách rất mạnh mẽ, nên nhiều nhãn hàng họ đã có những công bố đảm bảo rằng những động vật trong quá trình sản xuất của họ đều được nuôi và chăm sóc cẩn thận, không đánh đập hay giết hại động vật một cách dã man. Nhưng là những người tiêu dùng thông thái, chúng ta nên tự tìm hiểu kỹ trước khi tin vào những gì gọi là chiêu trò của marketing. Mới chỉ chia sẻ sơ sơ những cái ví dụ điển hình như vậy thôi, nhưng mà mọi người cũng có thể thấy được là tác hại của ngành thời trang đối với cả môi trường và con người là như thế nào rồi đúng không? Nhưng mà để mà nói tôi sẽ thay đổi thói quen mua sắm và sử dụng thời trang của mình một cách bền vững ngay lập tức thì rất là khó. Bởi vì là bạn tưởng tượng là bạn đang là một người ăn thịt, ăn đạm, nhưng mà bạn lại muốn trở thành một người ăn chay ngay lập tức thì rất là khó đúng không? Bạn có thể cố gắng 1, 2 cho đến 3 tuần đi, ok. Nhưng mà mình nghĩ là cái thói quen đó sẽ quay trở lại và mình sẽ cảm thấy chán nản và dễ bỏ cuộc.
Thế nhưng mà để thay đổi thói quen một cách bền vững và lâu dài hơn thì mình khuyên thật là mọi người có thể thay đổi dần dần và từ từ, cố gắng tìm hiểu những cái thông tin thật là chính xác, thật là bổ ích cho bản thân để có thể tin hơn vào những cái gì mình đang làm, rồi sau đó thay đổi dần dần từng ngày từng chút một thì sau này mình sẽ làm được thôi. Và chia sẻ thật sự là đến bây giờ thì mình vẫn chưa sử dụng thời trang một cách bền vững 100% đâu, nhưng mà mình vẫn đang cố gắng bỏ được cái gì thì bỏ, thay đổi được cái gì thì thay đổi nha. Và nếu như mọi người quan tâm và muốn tìm hiểu thêm về những gì mà Chi chia sẻ thì mọi người có thể tham khảo những cái đường link mà Chi để dưới đây. Và nếu như ai yêu thích thì có thể like, share và subscribe kênh YouTube của mình nhé. Cảm ơn mọi người rất là nhiều đã xem video lần này của Chi. Còn bây giờ, xin chào và hẹn gặp lại mọi người trong những video tiếp theo. Cảm ơn và see you!